giờ sáng. Nhưng mà mình vẫn đang ngồi đây để làm nốt cái video, cái clip về clip thứ hai thì đúng hơn, chứ chưa hẳn phải là clip cuối, về từ vựng liên quan đến chủ đề sports cho cái chủ đề writing rất là khó, mới ra vào đầu tháng 1 năm nay. Ok, bây giờ mình sẽ bắt đầu công việc luôn nhé. Từ đầu tiên mà mình giới thiệu đó chính là từ starchy. Starchy, từ này thường dùng với những cái từ như là starchy performance. Đó, starchy performance tức là một màn thể hiện rất là tẻ nhạt, rất là lackluster, giống như từ lackluster. Và mình sẽ có một ví dụ như sau. After the starchy Tonga performance, England will want to take the USA to a rugby world club death zone. Rồi, từ thứ hai mình giới thiệu đó là từ sparkling adornment. Sparkling adornment, từ này có nghĩa là chỉ là vật trang trí thôi, chỉ là vật trang trí thôi. Tại sao lại có từ này xuất hiện trong chủ đề này? Bởi vì từ trước đến giờ phụ nữ luôn chỉ được coi là những cái đồ để trang trí trên sân cỏ hay trong các môn thể thao. Đấy, và đây chính là một trong những cái mà thuộc về cái concept đó là mà hôm nay mình đã giới thiệu trong clip trước, đó chính là từ gender blend sexism, tức là mình phân biệt giới tính ấy. Đấy, thế thì mình có cái từ sparkling adornment, tức là vật trang trí sáng lấp lánh, thế thôi, chứ còn để thi đấu thực sự thì không có. Đấy, bây giờ mình lấy ví dụ nhé. But recent evidence suggests that women are no longer being treated as a sparkling adornment to sport. The mood is shifting and it's happening quickly. Từ thứ ba là từ parody. Parody, rõ ràng là cái bài mà mình cái chủ đề writing và về sport này là nó đang hỏi chúng ta là liệu chúng ta có nên trình chiếu thời gian cho thể thao nữ bằng với thời gian cho thể thao nam hay không. Thì từ parody này nó thể hiện cái sự cân bằng đó, hay còn gọi là sự công bằng. Đấy, sự bình đẳng, nó bằng với từ equality, và từ là từ parody. Mình lấy ví dụ này. The truth is, women's sports will not achieve parity if the barriers that keep them in the trenches remain. Và tiện ở ngay trong câu mà mình vừa giới thiệu thì nó có luôn cái cụm từ là in the trenches. In the trenches. In the trenches. Ok, cụm từ in the trenches này có nghĩa là mình vật lộn với nghề, mình hoạt động tích cực với nghề. Đấy, mình vật lộn với nghề, hoạt động tích cực với nghề. Ok, mình nghe lại cái ví dụ nhé. The truth is, women's sports will not achieve parity if the barriers that keep them in the trenches remain. Cụm tiếp theo mà mình giới thiệu mà các bạn sẽ cần chú ý, đặc biệt có thể dùng được trong bài writing đó chính là cụm từ the top pick. Chú ý không nhầm với từ topic, chủ đề nha. Đây là từ top và từ pick đứng cách xa nhau. Ok, the top pick có nghĩa là lựa chọn hàng đầu. Một cầu thủ giỏi hay là một vận động viên giỏi chắc chắn là lựa chọn hàng đầu rồi. Đấy, và từ đó mình sẽ có thêm một cụm từ khác mình ghi nhỏ nhỏ ở dưới đây, đó là the pick of the bunch. The pick of the bunch, câu này có nghĩa là người giỏi nhất. Thường thì ở trong một đội bóng hay là trong một đội tuyển nào đấy, chúng ta sẽ luôn có được một cầu thủ hoặc một vận động viên giỏi nhất, và vận động viên giỏi nhất đấy chúng ta gọi là the pick of the bunch. Bây giờ mình lấy ví dụ nhé, với từ the topic. In 2002, Yao Ming became the first Chinese player to be the top pick in the NBA draft.
Next. Đã có được từ topic thì chắc chắn chúng ta sẽ có được từ punditry. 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 Chuyên môn. Đấy, chuyên môn. Từ này tại sao lại có ở trong cái chủ đề về thể thao? Chắc chắn rồi, mình làm một công việc gì đó, mình phải có chuyên môn về nó. Thì chơi thể thao cũng vậy, mình phải có chuyên môn về thể thao. Chúng ta có sports punditry. Và cái người mà có chuyên môn chúng ta gọi là pundits. P-U-N-D-I-T. Pundit. Punditry. Ví dụ này, a few players move into football punditry when their playing careers are over. Next. Khi mình có chuyên môn thì cái từ có chuyên môn sẽ đối lập hẳn với cái từ là ersatz. Ersatz. Từ này nó hơi khó nhé, nó là từ bắt nguồn từ tiếng Đức nên đọc hơi khó. Ersatz. Ersatz. Cho với từ air. Ersatz là giả, không có thật, là giả, chất liệu giả. Đấy. Thế ví dụ như là mình chơi bóng đá hay là mình chơi các môn thể thao nào đấy, thì ví dụ mình mua một quả bóng giả thì đó gọi là an ersatz ball. Đấy. Ok. Tương tự như vậy thì mình sẽ có một cái ví dụ như sau đối với từ ersatz này. Now that made-for-TV ersatz-based basketball is behind us, we can turn to what awaits in the second half of the season. There will be drama that is real rather than manufactured. Rồi, nhớ từ ersatz nó bằng với từ artificial nhé, giả, không có thật. Tiếp theo, nhắc đến chủ đề này chắc chắn phải nhắc đến một cái cụm từ vô cùng quan trọng, đó chính là từ sports media landscape. Sports media landscape, bối cảnh truyền thông thể thao. Bối cảnh truyền thông thể thao. Bối cảnh truyền thông tức là sao? Tức là tất cả những tình hình diễn ra về thể thao ở trong và ngoài nước thì đấy gọi là bối cảnh truyền thông. Những trận đấu đang diễn ra như thế nào, những cái môn thể thao nó đang tiến triển ra làm sao, đấy gọi là bối cảnh truyền thông. Rồi và những cái thông tin được đưa trên TV, báo đài về những cái môn thể thao đó như thế nào thì đấy chính là bối cảnh truyền thông thể thao. Ok, chúng ta sẽ có một ví dụ như sau. The sports media landscape is in a delicate place as the 2020 begins. The NFL has been a resurgence, but cord cutting continues to be a trend. The NBA continues its ratings domination. Baseball is facing both new and old challenges. Rồi. Sports media landscape. Sau khi có sports media landscape thì mình sẽ đến cụm từ là eclipse và Trump. Hai cụm từ này nghĩa tương đối giống nhau. Eclipse là quan trọng hơn, vượt qua, thắng. Và Trump cũng có nghĩa như vậy, đánh bại. Ok, thường thì mình dùng từ đánh bại là beat, defeat. Nhưng mà chúng ta sẽ hay hơn khi chúng ta dùng từ eclipse hoặc là Trump. Ok, và mình giới thiệu cho các bạn một ví dụ nhé. Soccer is an exceptionally popular women's sport, but it's not the only one. There's also tennis, for example, and viewership ratings last year's US Open Women's Final outranked those of the men's final. And those aren't the only sports where female superstars eclipse their male counterparts. Go ahead, name a male Olympic gymnast. We'll wait. Rồi. Và nhớ nhá, eclipse hoặc là Trump. Cứ nhớ đến Tổng thống Donald Trump là nhớ ngay từ Trump này. Và khi mình vượt qua thì mình sẽ thắng rất là dễ dàng. Và thắng dễ dàng đó là từ nào? Đó chính là từ romp.
romp, hoặc give somebody a dropping, sorry. Romp hoặc give somebody a dropping. Ok. Thắng dễ dàng, thắng đậm. Ví dụ Việt Nam vừa rồi thắng Campuchia, không nhớ là đấy, nhưng mà thắng 4-0, 4-1 gì đó. Đấy gọi là thắng rất là đậm, thắng rất là dễ dàng. Vậy chúng ta sẽ có những cụm, có một ví dụ như sau cho cái cụm từ này nhé. Ireland gave England a drubbing at Twickenham. Ví dụ thứ hai này, với từ romp này. The women's team romped to a 4-0 win over Ireland. Nhưng mà những cái trận thắng dễ dàng như thế không phải lúc nào nó cũng là sự thật đâu. Đôi khi nó chỉ là cái mơ ước hão huyền thôi. Bây giờ nếu như mình muốn một ngày nào đó mình thắng thật tuyệt đậm Thái Lan, đấy có vẻ như cũng là một mơ ước hão huyền đúng không? Thế vậy giờ mình muốn nói cái từ là mơ ước hão huyền, những cái mơ ước mà không bao giờ thành sự thật, không thể thành sự thật được ấy, hoặc rất là khó để thành sự thật, thì mình sẽ dùng cụm nào? A pipe dream. A pipe dream. Ok. Và mình sẽ lấy ví dụ với từ này nhé. For Thailand, just getting to the World Cup is a pipe dream. And for others, even getting into the qualifiers is a pipe dream. Rồi. Next. Travails. Travails. Cho âm dương từ Travails. Travails có nghĩa là những cái việc rất là khó khăn, vất vả, mệt mỏi. Tất nhiên rồi, mình làm một công việc gì đó mà mình bỏ hết tâm sức vào đấy thì hiển nhiên nó sẽ rất là vất vả và khó khăn. Những công việc khó khăn. Thì chơi thể thao cũng vậy thôi. Nếu mình chơi thể thao chuyên nghiệp ở mức độ chuyên nghiệp, cấp độ cao, cường độ cao, chắc chắn sẽ gặp travails. Ok. Travails. Mình lấy ví dụ này. For Ronaldo, whose previous efforts followed the travails of the beautiful game in the Middle East, it's these teams where the real World Cup stories lie. With not with Messi, Rooney, Neymar, or who else, or Lampard, for example. Nhớ nhé, travail. Và thường là nó hay dùng số nhiều ấy, ít khi nào dùng số ít lắm. Travails. Đấy rồi. Và đây chính là hai từ cuối cùng mà mình muốn giới thiệu với mọi người trong cái clip này. Từ thứ nhất là từ echelons. Echelons. Echelons có nghĩa là thứ bậc, cấp bậc. Thường ấy, mình rất là hay có cụm từ như là upper echelons hoặc higher echelons, cấp bậc cao. Còn cấp bậc thấp sẽ là lower echelons, cấp bậc thấp hơn. Ok. Thế thì cái từ này ấy, nó sẽ khi mà mình dùng từ là lower echelons và higher echelons thì nó sẽ bằng với cái từ là elite level, tức là ở cấp bậc cao, chuyên nghiệp. Thế còn ở cấp bậc cơ bản thì chúng ta dùng từ là grassroots. Đấy. Thì chơi thể thao cũng thế thôi, mình luôn phải đi từ cấp bậc cơ bản rồi mới đến cấp bậc cao, cấp bậc chuyên nghiệp, đúng không? Đấy, và mình sẽ lấy ví dụ cho các bạn với hai từ này nhé. Ok. While there are still no openly gay male footballers active in the upper echelons of the sport, there are many openly lesbian players, coaches, and trainers who are outspoken about LGBT and women's rights in the female game. Đó là ví dụ cho từ upper echelons. Bây giờ sẽ là ví dụ cho từ grassroots nha. Finding a star always involves luck, but the NBA improved its chances through its grassroots work in China.
một ví dụ thứ hai với the grassroots này. While a grassroots push for better coverage of women's sports is critical, it's still a top-down media world with change almost always spurred by major outlets with broad reach. Okay, so that's it for today. Bây giờ review lại một số từ nhé. Đầu tiên, starchy, boring. Từ thứ hai, sparkling, adornment, chỉ là để trang trí thôi. Từ thứ ba, parity, công bằng, bình đẳng. Thứ tư, in the trenches. In the trenches. Rồi, những cái việc rất là khó khăn, mình hoạt động tích cực với công việc, mình hoạt động vất vả với công việc. Từ tiếp theo, the top pick, lựa chọn hàng đầu. Và the pick of the bunch, người giỏi nhất. Punditry, chuyên môn, người có chuyên môn là pundit. Ersatz bằng với artificial, giả hạn. Sports media landscape, bối cảnh truyền thông thể thao. Eclipse Trump, thắng, vượt qua, quan trọng hơn. Romp, give somebody a drubbing, thắng đậm. A pipe dream, ước mơ hão huyền. Travails, những công việc rất là vất vả, mệt mỏi. Và cuối cùng, echelons, upper echelons, cấp bậc cao. Grassroots, cấp bậc thấp, cấp bậc cơ sở. Okay, that's it for today, and now I have to say goodbye to you guys. See you next time.